Chào mừng các bạn đến với Gina kể chuyện. Mình là Gina và hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện siêu hài hước, siêu ngọt ngào từ tác giả Tiểu Thử Hoa, tên là Cuốn sổ đẹp trai và tôi. Bạn đã bao giờ tưởng tượng một cuốn sổ bài tập lại hóa thành soái ca chưa? Nếu chưa, thì chuẩn bị tinh thần đi, vì đây là hành trình đầy drama của Trần Bảo Nhi và Hạo Thiên, một yêu tinh sổ đẹp trai hơn cả crush của bạn. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ nhé. Bắt đầu nào. Chương 1, cuộc gặp gỡ định mệnh. Hôm ấy là một ngày đẹp trời, nắng vàng rực rỡ, chim hót líu lo và tôi, một nữ sinh lớp 11 bình thường như bao đứa khác, quyết định ghé qua cửa hàng văn phòng phẩm mới mở gần cổng trường sau giờ tan học. Không phải vì tôi thích mua sắm đâu nhé, mà là vì tôi cần một cuốn vở bài tập mới để ghi chép mấy công thức vật lý mà thầy giáo cứ bắt học thuộc lòng, không thì tuần sau kiểm tra chắc chắn toi. Cửa hàng nhỏ xinh, mùi giấy mới thơm lừng, tôi tiện tay vớ đại một cuốn vở màu xanh nước biển trông khá sang chảnh, trả 5.000 rồi nhét vào cặp sách. Về đến nhà, tôi lục tung cái cặp lên mà không thấy cuốn vở đâu cả. Lạ thật, tôi thề là mình không đánh rơi nó trên đường, cũng không để quên ở trường. Chẳng lẽ nó mọc cánh bay mất? Không tin vào mắt mình, tôi cúi sát đầu vào cặp, định tìm kỹ hơn thì bỗng nhiên, vù, một làn sương trắng phả thẳng vào mặt tôi như kiểu máy tạo khói trong concert của thần tượng. Tôi ho sặc sụa, dụi mắt lia lịa, và khi sương tan đi, tôi suýt rớt tim ra ngoài quần. Trên bàn học trống trơn của tôi giờ xuất hiện một anh chàng. Không phải anh chàng bình thường đâu nhé. Đây là kiểu Mỹ Nam bước ra từ tiểu thuyết ngôn tình, mặt đẹp như tạc tượng, mũi cao thẳng tắp, đeo kính bạc, da trắng hơn cả kem dưỡng tôi dùng cả năm không hiệu quả, mặc áo sơ mi lụa màu xanh nước biển y chang màu cuốn vở tôi vừa mua. Khí chất thì vừa thanh em vừa kiêu ngạo, kiểu như tôi đẹp trai và tôi biết điều đó. Nhưng cái miệng anh ta vừa mở ra là tôi muốn rút lại hết lời khen. Tiểu cô nương dễ thương, ngươi tìm cuốn vở vàng này hay cuốn vở bạc này đây? Anh ta cúi xuống gần tôi, cổ áo hở rộng, sơ mi rũ xuống một bên lộ ra xương quai xanh và bờ vai mịn màng như ngọc. Tôi thề, cảnh này đẹp hơn cả phim 18 tôi từng lén xem lúc mẹ đi vắng. Nhưng mà khoan đã, đẹp thì đẹp thật, cơ mà tôi đâu có tiền mua vé xem hoạt sắc sinh hương miễn phí thế này. Trong tích tắc bị sắc đẹp làm choáng váng, tôi lập tức tỉnh táo lại, xoay người chạy biến, vừa chạy vừa hét, mẹ ơi, có yêu quái trong nhà. Chạy được nửa đường, tôi mới nhớ ra, bố mẹ tôi đi công tác mất 2 ngày rồi, trong nhà chỉ còn mỗi tôi. Ôi trời, drama gì mà tới nhanh thế này. Tôi đành quay lại, mặt anh méo sệch, lòng rối như tơ vò. Tin tốt, cuốn vở bài tập không mất, vẫn nằm chình ình trên bàn. Tin xấu, anh chàng kia không phải ảo giác, anh ta tự xưng là Hạo Thiên, cái tên nghe vừa ngầu vừa xến, và bảo rằng mình là tinh linh của cuốn vở tôi vừa mua. Nghe xong tôi chỉ muốn hét lên, trả hàng. Tôi muốn trả hàng ngay và luôn. Hạo Thiên mỉm cười đầy kính, đầu ngón tay còn lấm lem chút phấn trắng, chắc từ bảng đen trong tưởng tượng của anh ta, chỉ là một trò đùa nhỏ thôi. Xin lỗi vì dọa em, chủ nhân. Chủ nhân cái gì mà chủ nhân? Tôi bị anh ta lôi tuột lên sofa, cảm giác như bị ép xem phim kinh dị mà nhân vật chính là chính mình. Tôi định mở miệng gọi anh ta là chủ nhân thật cho hợp kịch bản, nhưng lý trí kịp kéo tôi lại. Không được, không thể để sắc đẹp làm mờ mắt. Tôi còn bài tập phải làm, ngày mai dù có tận thế thì thầy giáo vẫn sẽ thu vở như thường. Tôi uyển chuyển, thực ra là hơi run, nói với Hạo Thiên, anh gì ơi, anh đẹp trai thật đấy, nhưng anh có thể biến lại thành sổ được không? Em cần làm bài tập gấp lắm. Hạo Thiên không nói gì, chỉ lặng lẽ chỉ tay vào bàn học. Tôi nhìn theo, ôi mẹ ơi, cuốn vở vẫn nằm đó, còn anh ta thì đứng đây sờ sờ. Hóa ra anh ta có thể vừa làm người vừa làm sổ cùng lúc. Đỉnh cao công nghệ yêu tinh là đây chứ đâu. Tôi thề, lần đầu tiên trong đời tôi làm bài tập với tâm trạng thành kính như đi chùa. Nhưng vừa mở bìa vở ra, áo sơ mi của Hạo Thiên lập tức chuyển từ xanh nước biển sang trắng tinh. Tay tôi run bần bật, cảm giác không phải đang lật vở mà như đang sờ soạng lên người anh ta vậy. Và đúng là không khác thật. Hạo Thiên ghé sát tai tôi, thì thầm, quá to, đổi bút xanh đi, được không, chủ nhân? Giọng anh ta trầm ấm, quyến rũ chết người. Tôi cứng họng đáp, nhưng thầy bảo dùng bút đen cơ mà. Anh ta cúi đầu, ánh mắt dưới cặp kính bạc lấp lóe, ta thích xanh hơn. Tôi cảm thấy mũi mình nóng ran, suýt nữa phun máu như trong anime. Thôi được, bút xanh thì bút xanh, thầy chắc cũng không soi kỹ đâu mà. Nhưng vừa đổi bút, viết được 2 chữ, Hạo Thiên lại lên tiếng, tê, nhẹ tay chút, mạnh thế này chảy ra ta mất. Tôi giảm lực, anh ta lại bảo, nhẹ quá, ngứa lắm. Tôi tăng lực, anh ta tiếp, mạnh quá, đau quá. Tôi dừng bút, nhìn anh ta bằng ánh mắt anh có đùa tôi không vậy. Hạo Thiên ngây thơ hỏi, sao không viết nữa, chủ nhân? Sao không viết nữa á? Anh thử ngồi yên cho tôi viết xem nào. Với cái kiểu yêu tinh này, ai mà làm bài tập nổi chứ? Tôi thà ngày mai bị thầy mắng chết chứ không viết thêm một chữ nào nữa đâu. Tất nhiên, đó chỉ là suy nghĩ trong lúc nóng giận thôi. Tôi là lớp phó môn văn, không nộp bài tập thì giáo viên chủ nhiệm chắc chắn sẽ lôi tôi ra làm gương. Thế là tôi hạ quyết tâm, không thèm nhìn Hạo Thiên thêm lần nào, khép cuốn vở lại và đi trả hàng. Tôi chạy thẳng đến cửa hàng văn phòng phẩm, may mà chưa đóng cửa. Nhưng vừa bước vào,
Tôi ngớ người, cách bài trí trong tiệm thay đổi hoàn toàn, ông chủ cũng không còn là ông chú hiền lành lúc chiều nữa. Một bà cô trung niên nhìn tôi, hỏi, em cần gì? Tôi ngẩn ra, đầu óc rối bời, tiện tay cầm một cuốn vở mới, trả tiền, rồi bước ra ngoài mới sực tỉnh, chết cha, mình định trả hàng mà lại mua thêm cái mới. Đúng lúc đó, Hạo Thiên không biết từ đâu xuất hiện bên cạnh tôi, liếc cuốn vở mới trong tay tôi, cười nham hiểm, chủ nhân, vừa rồi ngươi định bỏ ta sao? Tôi giật mình, lắp bắp, làm sao có thể chứ? Ngươi là cuốn sổ yêu thích nhất của ta mà. Ta chỉ đi mua thêm cái mới vì sợ ngươi cô đơn thôi. Hạo Thiên nhướng anh, ồ, vậy sao lại mang ta theo? Anh ta chỉ vào cuốn vở xanh tôi đang ôm chặt trong ngực, chính là bản thể của anh ta. Tôi cứng họng, đầu óc xoay như trong chóng tìm cách chống chế, thì vì ngươi quý giá quá, ta không nỡ để ngươi ở nhà một mình. Nói xong, tôi còn gật đầu tự khẳng định, nhưng trong lòng chỉ muốn khóc, Trần Bảo Nhi, mày đúng là dở hơi. Hạo Thiên bị tôi chọc cười, tiến lại gần, đặt tay lên đầu tôi, vậy chủ nhân phải giữ lời, không được rời xa ta một bước nào nhé. Giọng anh ta trầm thấp, quyến rũ đến mức tôi suýt ngất. Tôi thầm nghĩ, Hạo Thiên, anh đúng là yêu tinh nguy hiểm nhất mà tôi từng gặp. Chương 2, drama ở trường. Sau cái ngày định mệnh gặp Hạo Thiên, cuốn sổ thành tinh đẹp trai hơn cả crush của tôi trên TikTok. Tôi đã tự nhủ phải giữ bình tĩnh, không để anh ta làm đảo lộn cuộc sống học đường vốn đã đủ drama của mình. Nhưng đời không như mơ, và Hạo Thiên rõ ràng không phải kiểu yêu tinh ngoan ngoãn trong mấy bộ phim thần tiên tôi từng xem. Sáng hôm sau, tôi đeo cặp sách, nhét cuốn vở, tức bản thể của Hạo Thiên, vào học bàn, quyết tâm làm một học sinh gương mẫu, không để sắc đẹp làm mờ mắt. Hạo Thiên từng bảo rằng ngoài tôi ra, không ai nhìn thấy hay nghe thấy anh ta, nên tôi yên tâm là anh ta sẽ không gây rắc rối giữa lớp học. Nhưng tôi đã đánh giá thấp khả năng phá làng phá xóm của một cuốn sổ thành tinh. Giờ văn, tôi đang cắm cúi ghi chép bài phân tích Tỳ Bà Hành thì bỗng nhiên Hạo Thiên xuất hiện ngay bên cạnh, gõ cốc một cái vào đầu tôi, nghiêm túc nghe giảng đi, đừng mơ mộng nữa. Tôi giật mình suýt làm rơi bút, quay sang chừng anh ta. Anh ta hôm nay không mặc áo sơ mi lụa xanh nước biển quyến rũ nữa, mà chuyển sang bộ đồ Tôn Trung Sơn màu xanh đen, nút áo cài kín mít, kính bạc đổi thành kính gọng đen dày cộp, trông như một giáo viên thực tập nghiêm khắc. Tôi thầm nghĩ, yêu tinh gì mà có hai mặt thế này. Tối qua còn sexy chết người, giờ lại ra dáng chính nhân quân tử. Thấy tôi ngẩn ra nhìn, Hạo Thiên lấy đâu ra cái thước gỗ, gõ cạch một phát xuống bàn, làm tôi giật bắn người. Giáo viên chủ nhiệm tưởng tôi ngủ gật, quát, Trần Bảo Nhi, đừng có ngáp trong lớp, mệt thì ra sau đứng một lúc cho tỉnh. Tôi xấu hổ gật đầu, ôm sách vở lê bước ra cuối lớp, trong lòng nguyền rủa Hạo Thiên cả trăm lần. Anh ta còn mặt dày đi theo, tay cầm thước, đứng cạnh tôi như giám thị. Tôi tức mình, giạt sang bên cạnh, thầm thề, hừ, một tiết này em tuyệt giao với anh. Nhưng Hạo Thiên không hề để tâm, thấy tôi cuối cùng cũng chăm chú nghe giảng, anh ta còn mỉm cười kiểu con ngoan trò giỏi, làm tôi chỉ muốn đấm cho một phát. Sau giờ học, giáo viên chủ nhiệm nhắc tôi nộp bài tập. Tôi lấy cuốn vở ra đặt lên bàn cho Hạo Thiên hít thở không khí, rồi đi nộp bài. Ai ngờ lúc quay lại, tôi thấy thằng cha Tống Mục, công tử nhà giàu kiêm kẻ thù không đội trời chung của tôi, đang ngồi chiếm trệ ở chỗ tôi, tay cầm cuốn vở của Hạo Thiên xoay tít như chơi đĩa. Tống Mục, tôi nói bao lần rồi, đừng có ngồi lung tung, đừng có đụng đồ của tôi gầm lên, lao tới giật lại. Nhưng thằng cha này cao hơn tôi cả cái đầu, giơ tay lên cao, làm tôi nhảy mấy lần mà vẫn không với tới. Hắn cười đều, chỉ là cuốn sổ rách thôi mà, làm gì căng thẳng thế. Cuối tuần đi xem phim với ta đi, ta trả lại cho. Cả lớp bắt đầu hò hét, đồng ý đi, đồng ý đi. Tôi tức đến đỏ mắt, tim đập thình thịch, nhưng không nói nên lời, cái tật sợ trở thành trung tâm chú ý của tôi lại phát tác. Tống Mục biết rõ điểm yếu này, nên cứ thích lấy tôi ra làm trò tiêu khiển. Đúng lúc tôi sắp bật khóc, một đôi tay bất ngờ che mắt tôi lại. Là Hạo Thiên, anh ta đứng sau lưng, nửa ôm lấy tôi, thì thầm, đừng nhìn hắn. Ngay sau đó, tôi nghe tiếng hét của Tống Mục. Cả lớp quay sang, thấy mặt hắn có một vết xước dài, cuốn vở thì nằm lăn lóc dưới đất. Mấy đứa bạn bảo chắc hắn vụng về làm rơi, nhưng tôi biết không phải. Hạo Thiên vừa ra tay dạy dỗ dùm tôi rồi. Tống Mục ôm mặt, tức tối, mẹ nó, xui vãi. Hắn định dẫm lên cuốn vở để trút giận, nhưng tôi nhanh hơn, ngồi xổm xuống nhặt. Đáng tiếc, chân hắn vẫn kịp đạp trúng tay tôi. Đau điếng, tôi hét lên, Tống Mục, cậu cút đi. Hắn cười lạnh, đá tung bàn tôi, Trần Bảo Nhi, cậu nghĩ cậu cao quý lắm à? Im ngay. Giáo viên chủ nhiệm từ cửa sổ lao vào như siêu anh hùng. Thấy cảnh hỗn loạn và vết bầm trên tay tôi, cô lập tức đoán ra thủ phạm. Trần Bảo Nhi, em đi phòng y tế băng bó. Tống Mục, lên văn phòng ngay. Nhưng Tống Mục ỷ nhà giàu, không thèm nghe, ngồi phịch xuống ghế, vắt chân lên bàn, tỏ vẻ khinh khỉnh. Giáo viên chủ nhiệm tức đến xanh mặt, rồi rầm. Cái ghế của hắn đột nhiên gãy tan, hắn ngã nhào xuống đất, ôm mông rên rỉ. Cả lớp nghe rõ tiếng rắc, chắc xương cụt to rồi. Tôi định quay lại xem, nhưng Hạo Thiên giữ mặt tôi lại, đừng nhìn hắn, không xuống giường được 2 tháng đâu. Nhìn ta này, chủ nhân. Tay anh ta ấm áp, làm mặt tôi đỏ bừng, tim đập loạn xạ. Tôi thầm nghĩ, Hạo Thiên,
anh đúng là thần hộ mệnh phiên bản yêu tinh của tôi. Ở phòng y tế, sau khi băng bó xong, giáo y dặn tôi hạn chế dùng tay phải, rồi đi viết đơn nghỉ bệnh. Chỉ còn tôi trong phòng, mùi thuốc sộc lên mũi, tôi bỗng thấy tủi thân kinh khủng. Nước mắt rơi lã chã, tôi cầm cuốn vở, thì thầm, Hạo Thiên, lúc bị xoay tít anh có đau không? Em cho anh kêu một tiếng đi. Tôi nhẹ nhàng lau bụi trên vở, thổi, không ngờ nước mắt nhỏ xuống, làm ướt một mảng. Tôi hoảng loạn lau, vừa khóc vừa xin lỗi, ôi, ướt mất rồi. Em xin lỗi, tại em yếu đuối quá, không bảo vệ được anh. Đột nhiên, đầu tôi ấm lên. Hạo Thiên xuất hiện, xoa đầu tôi, dịu dàng nói, chủ nhân không yếu chút nào, rất dũng cảm. Nếu không vì cứu ta, em đâu bị thương. Anh ta lại bảo là ta sơ suất, không nói rõ với em. Chỉ có em chạm vào ta mới có cảm giác thôi. Tôi ngẩng lên, thấy anh ta đã quay lại dáng vẻ yêu tinh quyến rũ, áo sơ mi lụa hở ngực, xương quai xanh ướt át, chắc do nước mắt tôi. Tôi nuốt nước bọt, lắp bắp, cảm giác này, đúng không vậy? Hạo Thiên cười, cầm tay bị thương của tôi, hôn nhẹ lên mu bàn tay, rất đúng, nhưng ta thì không đứng đắn lắm. Má ơi, yêu tinh này đúng là cao thủ câu dẫn người. Tôi chỉ muốn hét lên, cảnh sát ơi, có kẻ dùng sắc đẹp giết người đây. Chương 3, áp lực học đường. Sau vụ drama ghế gãy ở lớp, Tống Mục bị đưa đi bệnh viện, nghe đâu gãy xương cụt, nằm viện ít nhất 3 tháng. Cả lớp đồn ầm lên rằng hắn bị quả báo nhãn tiền, còn tôi thì thầm cảm ơn Hạo Thiên, vị thần hộ mệnh kiêm yêu tinh sổ của tôi. Nhờ anh ta, tôi được yên ổn hơn nửa năm, không còn bị thằng cha công tử kia quấy rầy nữa. Nhưng yên bình đâu có tồn tại lâu với một đứa như tôi, nhất là khi bên cạnh có một cuốn sổ thành tinh vừa đẹp trai vừa lắm trò. Từ hôm đó, Hạo Thiên tự phong mình là gia sư riêng của tôi. Ban ngày, anh ta hóa thành phiên bản nghiêm khắc, áo tôn trung sơn kín cổng cao tường, kính gọng đen dày cộp, tay cầm thước gỗ, giám sát tôi như giám thị phòng thi. Mỗi lần tôi lơ đễnh trong giờ học, anh ta lại gõ cốc vào đầu tôi, quát, tập trung, đừng để hồn bay đi xem phim với Grad. Tôi tức mình lắm, nhưng không dám cãi, vì anh ta còn đe, không học tử tế, ta biến thành sổ vĩnh viễn, không cho em ngắm trai đẹp nữa. Nghe thế là tôi ngoan ngay, cắm đầu ghi chép như gà mổ thóc. Nhưng đến tối, Hạo Thiên lại lột xác thành phiên bản yêu tinh quyến rũ, áo sơ mi lụa hở ngực, giọng nói trầm ấm, mắt lấp lánh dưới cặp kính bạc. Anh ta ngồi cạnh tôi phụ đạo bài tập, tay cầm tay tôi vẽ đường phụ trợ, thì thầm, chỗ này thiếu một đường, để ta chỉ cho em nhé, chủ nhân. Tôi thề, cái giọng đó làm tôi nổi da gà, mặt đỏ như quả cà chua. Có lần học hóa, anh ta còn ghé sát tai tôi, bảo, phenolphthalein chuyển hồng trong môi trường kiềm, mặt em cũng đỏ vì ta đúng không? Tôi suýt phun nước vào cuốn vở, hét lên trong lòng, yêu tinh này, anh đừng có mà tán tỉnh em khi em đang học. Nhờ sự giám sát kép của Hạo Thiên, thành tích của tôi tăng vùn vụt từ mức trung bình lên top lớp. Giáo viên chủ nhiệm nhìn tôi cười toe toét, ba mẹ tôi thì khỏi nói, từ chỗ suốt ngày học đi con, không thì sau này làm ô xin cho nhà người ta. Giờ lại quay ra dỗ, bảo Nhi, đừng học nhiều quá, nghỉ ngơi đi, không đậu đại học ba mẹ cũng nuôi được con. Một hôm, sau bữa tối, tôi định lên phòng làm bài tập thì mẹ kéo lại, bảo Nhi, lâu lắm không có tiết tự học tối, nghỉ một ngày đi, xem phim với mẹ cho thư giãn. Tôi liếc lên lầu, nghĩ đến Hạo Thiên đang chờ, đành từ chối, thôi mẹ ơi, xem phim dễ nghiện, con lên làm bài tập đây. Thực ra, tôi đang kiểm tra tài liệu để chuẩn bị thi đại học. Hạo Thiên đặt mục tiêu cho tôi là đậu Thanh Hoa, ngôi trường anh ta bảo rất hợp với chủ nhân thông minh như em. Tôi không biết anh ta lấy đâu ra lý do đó, nhưng thấy anh ta nghiêm túc thế, tôi cũng liều mạng học theo. Lên phòng, tôi chớp mắt hỏi, Hạo Thiên, tối nay em được nghỉ thật không? Được đọc tiểu thuyết không? Anh ta lật cuốn sách tiếng Anh, chậm rãi đáp, được. Thanh Hoa không phải ngày 1 ngày 2 mà thi đậu. Tôi mừng rỡ, ghé sát xem cuốn sách anh ta cầm, đọc to, BREAF is life, but love is long. Hạo Thiên, anh thích câu này thật hả? Anh ta gật đầu. Tôi nổi hứng trêu, thích thế thì em viết lên người anh nhé. Tôi chỉ vào xương quai xanh của anh ta, cười đều. Hạo Thiên nhếch môi, được thôi. Tôi hí hửng cầm bút, định viết lên cuốn vở, tức bản thể anh ta, nhưng Hạo Thiên đột nhiên kéo tay tôi, làm tôi ngã nhào vào lòng anh ta. Cầm tôi tựa lên vai anh ta, ngửi thấy mùi hương thoang thoảng từ áo sơ mi lụa. Anh ta thì thầm, không phải muốn viết lên người ta sao? Hình người hay bản thể, có khác gì đâu. Rồi anh ta nắm tay tôi, cởi cúc áo sơ mi, để lộ làn da trắng mịn phím hồng. Tôi run bần bật, mỗi nét bút như đang vẽ lên một bức tranh sống. Viết xong, tôi lắp bắp, anh, không đau à? Không đau, chỉ ngứa thôi. Anh ta nhấp nháy yết hầu, bổ sung, ngứa trong tim. Trời ơi, tôi chính thức sa ngã. Một thiếu nữ ngây thơ như tôi làm sao chống lại yêu tinh cao tay thế này? Tôi khô miệng, hét thầm, cứu tôi với, tôi không muốn học nữa, tôi muốn ngắm trai đẹp cả đời. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng, chớp mắt đã đến kỳ thi cuối kỳ trước nghỉ đông. Nhờ Hạo Thiên huấn luyện, tôi bùng nổ nhân phẩm, đạt hạng 4 toàn khóa. Giáo viên chủ nhiệm khen tôi tiến bộ thần tốc, ba mẹ thì mừng đến mức lì xì giao thừa gấp đôi. Đêm giao thừa, khi pháo hoa nổ, tôi hét lên, Hạo Thiên, ước nguyện đi. Anh ta cười dịu dàng,
Ta mong Bảo Nhi thi đậu đại học như ý. Tôi đỏ mặt, giờ anh ta không gọi tôi là chủ nhân nữa, mà gọi thẳng Bảo Nhi, nghe vừa thân thiết vừa làm tim tôi đập loạn. Tôi cũng ước, nhưng không nói ra, mong Hạo Thiên mãi ở bên em. Sau nghỉ đông, không khí lớp học căng như dây đàn. Ai cũng cắm đầu vào sách vở, chuẩn bị cho kỳ thi đại học. Tôi nhờ Hạo Thiên đốc thúc, thành tích dần ổn định ở top 1 toàn khóa. Nhưng niềm vui chưa kịp ngấm thì tin dữ ập đến, Tống Mục trở lại trường. Hắn nghỉ mấy tháng, thành tích vốn giờ tệ, giờ quay lại chắc chỉ để làm màu trước khi du học. Ngày đầu tiên, hắn đi ngang bàn tôi, cố ý đụng vai, thấy góc cuốn vở của Hạo Thiên lòi ra, nhếch mép châm chọc, giữ cuốn sổ rách này làm gì? Đồ nhà nghèo. Tôi lườm hắn, thu vở lại, không thèm đôi co. Nhưng Hạo Thiên không để yên, ngay sau đó, Tống Mục vấp chân, suýt ngã nhào trước mặt cả lớp. Tôi và Hạo Thiên nhìn nhau, cười thầm, yêu tinh trả thù, chuẩn không cần chỉnh. Từ đó, Tống Mục ngoan hơn, chỉ dám ngồi sau lườm tôi bằng ánh mắt thâm trầm. Tôi hơi nghi hắn phát hiện gì đó về Hạo Thiên, nhưng rồi tự nhủ, hắn mà biết cuốn sổ thành tinh, chắc em cũng thành siêu anh hùng luôn rồi. Một hôm, lớp tổng vệ sinh, tôi lau cửa sổ, bạn cùng bàn lau sàn. Tống Mục cố ý đẩy bạn tôi, làm đổ xô nước trúng túi vải của tôi. Cuốn vở của Hạo Thiên ướt nhẹp. Tôi chừng hắn nhún vai, xứng đáng. Tôi lao đến nhà vệ sinh, hong khô từng trang, lo lắng hỏi, anh ổn không? Hạo Thiên xuất hiện, tóc ướt dính vào trán, áo sơ mi trắng gần như trong suốt, ta không yếu thế đâu. Anh ta vuốt tóc, nước nhỏ giọt từ lông mi xuống ngực. Tôi ngẩn ngơ, yêu tinh còn có cơ bụng 8 múi nữa hả trời? Hạo Thiên trêu, thích thì xé trang này ra xem kỹ hơn nhé. Tôi đỏ mặt, lắc đầu, không, em thích kiểu nửa kín nửa hở hơn. Đúng lúc đó, Tống Mục nhảy ra từ cửa, hỏi, cậu nói chuyện với ai vậy? Tôi giật mình, quát, đọc thì bà hành không được à? Đây là VKC nữ, biến ra ngoài. Hắn đi rồi, tôi thở phào, tiếp tục hong khô cuốn vở, thầm nghĩ, Hạo Thiên, anh mà không bảo vệ em chết với Tống Mục mất. Chương 4, yêu tinh cứu mạng. Cuộc sống lớp 12 của tôi trôi qua nhanh như phim tua nhanh, mỗi ngày đều là chuỗi drama học đường xen lẫn sự giám sát kép của Hạo Thiên. Ban ngày nghiêm khắc như giám thị, ban đêm quyến rũ như nam chính ngôn tình. Nhờ anh ta, tôi từ một học sinh trung bình khá đã leo lên top 1 toàn khóa, nhưng cái giá phải trả là thần kinh tôi lúc nào cũng căng như dây đàn. Còn 20 ngày nữa là đến kỳ thi đại học, tôi đang cắm đầu vào tiết tự học tối thì một bạn nữ lớp bên chạy sang, Bảo Nhi, giáo viên chủ nhiệm bảo anh qua phòng in lấy bài thi mới, lát nộp lại nhé. Phòng in hơi xa, nhưng tôi quen đường nên xách cặp đi luôn. Ai ngờ đến nơi, phòng tối om, cửa khóa chặt. Tôi ngớ người, linh cảm có gì đó không ổn, định quay về thì bất ngờ một gã to con nhảy ra từ bóng tối, bịt miệng tôi, trói tay chân, rồi ném tôi vào tòa nhà thí nghiệm cũ kỹ. Cạch, cửa khóa lại, tôi bị ném xuống sàn, ánh sáng đèn pin chói lòa chiếu thẳng vào mặt. Trong ánh sáng mờ ảo, tôi thấy rõ kẻ đứng trước mặt, Tống Mục. Hắn ngậm điếu thuốc, bên cạnh là mấy thằng bạn to con khác, chắc là đám đàn em hắn thuê. Hắn bóp cằm tôi, phả khói vào mặt, cười nham nhở, Trần Bảo Nhi, em muốn gì là có cái đó. Hôm nay cậu thuộc về tôi. Tôi ho sặc sụa, mắt cay xè, nhưng cố giữ bình tĩnh, đây là trường học. Tôi lâu không về, thầy cô sẽ phát hiện ngay. Hắn cười khẩy, thì cứ chờ xem bọn họ có tìm được không. Rồi hắn ấn tàn thuốc vào tay tôi, đau rát đến mức tôi suýt hét lên. Hắn gằn giọng, không có cuốn sổ rách kia, để xem lần này ai cứu ngươi. Cậu nói nhảm gì vậy? Tôi nghiến răng, chết cũng không khai. Nhưng trong lòng hoảng loạn, Hạo Thiên đâu rồi? Cuốn vở của anh ta vẫn trong cặp tôi, mà cặp thì bị đám này vứt đâu mất rồi. Tống Mục ra hiệu, mấy thằng kia lao tới, xé rách áo đồng phục của tôi. Trong lúc giằng co, tôi sờ thấy bật lửa trong túi hắn. Lợi dụng lúc hắn bị đẩy ra, tôi nhặt chai acetone rơi dưới sàn, hét lên, cút hết ra. Acetone gặp lửa là nổ chết hết bây giờ. Mấy thằng kia hoảng hồn lùi lại, may mà không đứa nào nhớ acetone trong phòng thí nghiệm bỏ hoang này đã bay hơi từ đời 8 hoánh. Tôi hư trương thanh thế, không muốn chết thì mở cửa ngay, ta sẽ coi như chưa có gì xảy ra. Dĩ nhiên là nói dối, tôi mà thoát được là báo công an liền. Một thằng sợ chết run rẩy mở khóa. Tôi vừa bước ra thì gã to con lao tới, đánh bay bật lửa. Phừng, lửa rơi trúng rèm cửa, lan nhanh như cháy rừng. Tống Mục chửi thề, đồ ngu. Đám kia hoảng loạn chạy trốn, nhưng trước khi đi, chúng trói chặt tôi lại, ném tôi xuống sàn, rồi khóa cửa ngoài. Khói đặc cuồn cuộn, tôi ho đến sặc nước mắt, không khí nồng nặc mùi hóa chất. Đầu óc quay cuồng, tôi mơ màng thấy Hạo Thiên xuất hiện, mắt anh ta đỏ rực như lửa. Hạo Thiên, em không thi được Thanh Hoa rồi, tôi thì thào, rồi ngất lịm. Tỉnh lại, tôi thấy mình trong bệnh viện, ba mẹ ngồi bên cạnh. Mẹ tôi mắt đỏ hoe, Bảo Nhi tỉnh rồi. Có đau đâu không? Muốn ăn gì mẹ làm cho. Ba tôi vuốt đầu tôi, gầm gừ, yên tâm, ba sẽ cho đám khốn kia vào tù hết. Tôi ngạc nhiên, vụ nổ lớn thế, tôi bị trói trong phòng, sao chỉ bị vài vết chảy với cái sẹo nhỏ từ tàn thuốc? Chẳng lẽ Hạo Thiên cứu tôi thật? Tôi hỏi mẹ, chuyện gì xảy ra vậy? Mẹ lau nước mắt, bảo vệ tuần tra thấy lửa, lúc chạy tới thì vụ nổ xảy ra. May mắn con đã chạy ra ngoài,
ngất trước tòa nhà. Đám bắt cóc con đều bị bắt rồi. Tôi chạy ra ngoài, chắc chắn là Hạo Thiên. Tôi vội hỏi, cặp sách của con đâu? Mẹ tưởng tôi lo bài vở, an ủi, nghỉ ngơi đi, đừng lo học bây giờ. Không, quan trọng lắm. Tôi gỡ kim truyền, định chạy về trường tìm Hạo Thiên, máu nhỏ giọt dọc sàn. Mẹ hoảng hốt đưa túi đồ từ trường cho tôi. Tôi lục tung, không có cuốn vở đâu cả. Tôi hét lên, mẹ, đưa con đến phòng thí nghiệm, con cầu xin mẹ. Mẹ không lay chuyển được, đành chở tôi đi. Đến nơi, tòa nhà cháy đen, chỉ còn tro bụi và gạch vụn. Tôi đào bới đống rác, gọi, Hạo Thiên, anh ở đâu? Trả lời em đi. Cuối cùng, tôi tìm thấy một mảnh giấy nhỏ còn sót lại, trên đó là nét chữ của tôi, BRIEF. Love is long. Nước mắt tôi rơi lã chã. Hạo Thiên, anh biến mất thật rồi sao? Về nhà, tôi vẫn không từ bỏ. Còn 10 ngày nữa là thi đại học, tôi xin trường thi sớm. Ban ngày ôm mảnh giấy chạy khắp các cửa hàng văn phòng phẩm tìm ông chủ cũ, ban đêm ôn tập như điên. Nhưng đến cửa hàng cuối cùng, tôi sụp đổ hoàn toàn, không ai biết Hạo Thiên là ai. Đêm trước kỳ thi, tôi ngồi thẫn thờ, ôm mảnh giấy khóc, Hạo Thiên, anh lừa em. Anh bảo em thi đậu Thanh Hoa là anh ở lại, giờ anh đâu rồi? Bỗng một giọng nói vang lên, tiểu cô nương, khóc cái gì? Biết thế nào là vĩnh viễn không? Tôi ngẩng lên, thấy bà thím bán quà vặt nhét cây kem blueberry vào tay tôi, ăn đi, ăn xong làm gì thì làm. Đã hứa rồi, sợ người ta không quay lại à? Giọng bà thím quen quen, nhưng không phải ông chủ cũ. Tôi ngẩn ngơ nhận kem, thầm nghĩ, lại gặp đồ kỳ quái rồi, nhưng lần này không phải Hạo Thiên. Ngày thi đại học, ba mẹ đưa tôi đi, ba còn lén khoe quỹ đen 7 chữ số để tôi bớt áp lực, sau đó bị mẹ tịch thu. Thi xong, giáo viên chủ nhiệm gọi báo tin, bảo Nhi đứng nhất tỉnh, đậu Thanh Hoa chắc rồi. Tôi mừng muốn khóc, nhưng lòng vẫn trống rỗng. Hạo Thiên, em giữ lời rồi, anh đâu? Chương 5, hội ngộ bất ngờ. Sau khi thi đậu Thanh Hoa với thành tích nhất tỉnh, tôi lẽ ra phải nhảy cẫng lên vì vui. Nhưng không, tôi ôm mảnh giấy cháy xém, di vật cuối cùng của Hạo Thiên, và ngồi thẫn thờ như người mất hồn. Giáo viên chủ nhiệm thì cười toe toét, ba mẹ thì mở tiệc ăn mừng, còn tôi chỉ muốn hét lên, mừng cái gì nổi khi yêu tinh của em mất tích chứ. Trong lúc chờ ngày nhập học, vụ của Tống Mục cũng có kết quả. Hắn và đám đàn em bị kết án 10 năm tù vì tội phóng hỏa, bắt cóc và cố ý gây thương tích. Nhà hắn ỷ giàu, định chạy án, nhưng ba tôi, luật sư siêu ngầu mà tôi không khoe bao giờ, đã ra tay. Ông hợp sức với đối thủ của tập đoàn nhà Tống Mục, tung hashtag công tử tập đoàn bắt nạt bạn học, phóng hỏa trường học lên mạng. Cổ phiếu nhà hắn lao dốc, cả nhà lo tự cứu còn không xong, ai rảnh lo cho hắn nữa. Tôi thầm nghĩ, Tống Mục gặp quả báo thật rồi, đừng trách ta nhé. Nhưng niềm vui đó cũng không bù được nỗi trống rỗng trong lòng. Tôi mang mảnh giấy BRIEF, Love is long đi phơi nắng, phơi trăng, thậm chí còn đặt cạnh cây xương rồng để hấp thụ tinh hoa trời đất, kiểu như trong mấy cuốn tiểu thuyết tu luyện tôi từng đọc. Nhưng đến đêm trước ngày nhập học, nó vẫn chỉ là một mảnh giấy cháy xém, không có dấu hiệu hóa thành yêu tinh đẹp trai nào cả. Tôi khóc thút thít, Hạo Thiên, anh là đồ lừa đảo. Ngày báo danh, tôi từ chối ba mẹ đưa đi, một mình kéo vali lên tàu cao tốc, vừa buồn vừa hy vọng mong manh. Đến trường, mấy anh chị khóa trên nhiệt tình đón tiếp tân sinh viên. Tôi đang cúi đầu sắp xếp hành lý thì nghe một giọng nam sinh hét lên, Hạo Thiên, vật lý hệ bên này. Cậu chạy qua khoa hóa làm gì? Ăn mặc sexy thế này định câu dẫn tiểu học muội nào hả? Tôi giật mình quay lại, áo sơ mi lụa xanh nước biển, kính bạc văn nhã, khuôn mặt yêu nghiệt quen thuộc. Hạo Thiên, tôi hét to, lao vào lòng anh ta như tên bắn, ôm chặt đến mức suýt bóp chết anh ta. Anh đi đâu mà để em khóc khô nước mắt hả? Đồ yêu tinh tệ bạc. Hạo Thiên cúi xuống cọ mũi tôi, cười đều, vậy chủ nhân phải trừng phạt ta thật nặng đi, yêu tinh hư này đáng bị phạt mà. Tôi gật đầu, rồi trước ánh mắt, mẹ nó, hai đứa này chơi dã thế của anh chàng bên cạnh, tôi cắn mạnh vào môi dưới của anh ta. Một dấu răng rõ rệt, sâu hoắm, trừng phạt kiểu gì mà ngọt ngào thế này. Hạo Thiên liếm môi, tỉnh bơ, đây không phải phạt, là thưởng đấy. Tôi đỏ mặt, quát, giữa ban ngày, anh đừng quá đáng. Nhưng trong lòng thì hét lên, trời ơi, yêu tinh quay lại rồi, đời em có ý nghĩa rồi. Tuần đầu khai giảng, trường xôn xao hai tin đồn lớn. 1. Hạo Thiên, học thần khoa vật lý, hôn mê 1 năm vì tai nạn xe, vừa tỉnh lại và quay về trường. 2. Học thần vừa trở lại đã bị tiểu học muội khoa hóa, tức tôi, bắt sống. Có người còn đồn rằng chúng tôi cắn nhau đính ước ngay ga tàu cao tốc. Tôi nghe mà muốn đào lỗ chui xuống, cắn thì đúng, nhưng đính ước thì hơi quá rồi. Về phần Hạo Thiên, anh ta không giải thích gì nhiều, chỉ bảo ta đi lạc một chút thôi, giờ quay lại rồi, đừng giận nữa nhé, Bảo Nhi. Rồi anh ta bắt tôi tiếp tục trừng phạt, kiểu trừng phạt mà tôi mỏi tay không nổi. Một hôm, anh ta đưa cuốn vở ra, viết lên anh đi. Không, mỏi tay lắm. Tôi lắc đầu. Vậy anh viết lên em nhé, anh ta nhếch môi. Ừ, được, tôi gật đầu, tưởng anh ta đùa. Ai ngờ anh ta cầm bút, hí hoáy viết lên tay tôi, học tập chăm chỉ. Tôi hét lên, trời ơi, yêu tinh gì mà hư thế này, đây là học hành đàng hoàng sao nổi. Nhưng trong lòng lại ngọt như ăn kem, thầm nghĩ,
thôi kệ, có yêu tinh bên cạnh, học hành hay không cũng vui. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại 1, Hạo Thiên. Ta là Hạo Thiên, từng là một học sinh bình thường, cho đến khi cuộc đời ta rẽ sang một hướng không ai ngờ tới, từ học thần khoa vật lý thành tinh linh của một cuốn sổ bài tập. Nghe buồn cười đúng không? Nhưng mọi chuyện bắt đầu từ một giấc mơ kỳ lạ mà ta có từ năm 18 tuổi. Trong mơ, ta sống ở thời chiến tranh loạn lạc, mọi người gọi ta là tiên sinh. Ta được cử đến một làng chài nhỏ để ngụy trang làm thầy giáo, thực chất là truyền tin cho tiền tuyến qua radio. Làng đó bé tí, chỉ 20 hộ dân, học trò thì lèo tèo vài đứa, toàn mấy nhóc bị bố mẹ gửi đến cho ta trông hộ. Nhưng trong đám đó, có một cô bé đặc biệt, Trần Bảo Nhi, à không, hồi đó ta gọi cô ấy là Tiểu Nhi. Tiểu Nhi không phải học sinh, chỉ hay đến đón em trai, nhưng ánh mắt cô ấy luôn lấp lánh tò mò khi nhìn bảng đen. Một hôm, ta mời, muốn học thì mai đến cùng nhé. Cô ấy mừng rỡ, nhưng rồi buồn bã bảo, mẹ không cho, bảo con gái học làm gì, gả đi là xong. Ta phì cười, bảo, học không phân biệt nam nữ. Mẹ ta dạy ta học chữ, giờ ta thành tiên sinh đây này. Tiểu Nhi bị ta thuyết phục, từ đó lén đến học cùng đám nhóc. Cô ấy thông minh lắm, chỉ nhìn 2 lần là nhớ, còn hỏi ta mấy từ tiếng Anh trong sách. Ta đọc cho cô ấy nghe, BREF is life, but love is long. Ý gì vậy, tiên sinh? Cô ấy ngây thơ hỏi. Đời ngắn, tình dài, ta đáp, rồi thấy mặt cô ấy đỏ bừng, chạy biến mất, dễ thương chết đi được. Ta từng nói với Tiểu Nhi, nếu chiến tranh kết thúc, ngươi có thể đến Thanh Hoa với ta, nhưng chiến tranh không chờ ai. Một ngày, địch quân càn quét làng, Tiểu Nhi chạy đến đưa ta tay nải, khóc lóc, tiên sinh, đi đi, càng xa càng tốt. Cô ấy nhét vào tay ta mảnh giấy nguệch ngoạc, ta không có cơ hội đến Thanh Hoa, rồi bỏ chạy, để lại ta đứng đó với lưỡi lê và máu. Giấc mơ kết thúc, ta tỉnh dậy, lòng nặng trĩu. Sau đó, ta sống bình thường cho đến một ngày đi in tài liệu cho bạn cùng phòng. Ra khỏi cửa hàng, một chiếc xe say rượu lao tới, đâm ta bay xa chục mét. Linh hồn ta rời xác, rồi bất ngờ bị hút vào một cuốn vở bài tập mà ông chủ cửa hàng cầm. Ông ta chạm tay vào, ta cảm thấy sức mạnh kỳ lạ tràn vào người, rồi nghe ông ta nói, đi hoàn thành tâm nguyện thứ 19.563 của ngươi đi. Ta ngơ ngác chẳng hiểu gì, cho đến khi thấy Tiểu Nhi, giờ là Trần Bảo Nhi, xuất hiện trước cửa hàng, mua ta với giá 5.000. Tay cô ấy chạm vào, ta run lên bần bật, thầm nghĩ, hài hước sao nổi khi biết mình là sổ của Crash kiếp trước. Tâm nguyện của ta là đưa Bảo Nhi đến Thanh Hoa và bảo vệ cô ấy bình an. Nhưng ngày cô ấy bị nhốt trong phòng thí nghiệm, ta dùng hết sức mạnh để cứu cô ấy ra ngoài. Vụ nổ làm ta tan thành mảnh vụn, tưởng đâu toi đời, ai ngờ tỉnh lại trong cơ thể thật của mình. Hóa ra ta hôn mê gần 1 năm, và khi phục hồi, ta chạy ngay đến Thanh Hoa tìm Bảo Nhi. Gặp lại cô ấy ở ga tàu, ta cố tình mặc áo xanh nước biển cho cô ấy nhận ra. Kết quả, cô ấy lao vào ôm ta, rồi cắn ta một phát đau điếng. Nhưng không sao, đời này yên bình, ta còn cả đời để hầu hạ chủ nhân kiêm Crash kiếp trước của mình. Bảo Nhi, em cứ việc trừng phạt, ta chịu được hết. Phiên ngoại 2, lão bản tự sự. Ta là bà thím bán quà vặt, à không, thực ra là lão bản của cửa hàng Tâm Nguyện, một công việc nghe thì ngầu nhưng thực tế toàn lỗ vốn. Suốt mấy ngàn năm, ta đã thực hiện cả chục ngàn tâm nguyện, từ chuyện nhỏ như giúp tôi tìm đôi tất mất đến chuyện lớn như cho tôi gặp lại Crash kiếp trước. Nhưng vụ của Hạo Thiên và Trần Bảo Nhi là vụ thứ 19.563 và nó làm ta lỗ sấp mặt. Ngày đó, ta mở cửa hàng văn phòng phẩm gần trường Bảo Nhi, bán cuốn vở, tức Hạo Thiên, với giá 5.000. Sau khi Bảo Nhi mua, ta biến mất, để lại Hạo Thiên hoàn thành tâm nguyện. Mọi chuyện tưởng ngon lành, ai ngờ đến đoạn cuối, thấy Bảo Nhi khóc lóc thảm thiết vì tưởng mất Hạo Thiên, ta mềm lòng quá. Hiện thân dưới dạng bà thím bán kem, dúi cho cô nhóc một cây kem blueberry trị giá 8.000, còn an ủi, ăn đi, đừng khóc nữa, người ta sẽ quay lại mà. Kết toán sổ sách. Thu vào 5.000 bán vở, chi ra 8.000 kem. Kết quả lỗ 3.000. Ta thở dài thườn thượt, làm nghề này đúng là khổ tâm, vừa mất tiền vừa mất công. Nhưng thấy Bảo Nhi và Hạo Thiên tái hợp, cắn nhau đình ước giữa ga tàu, ta cũng vui lây. Dù sao, nhìn hai đứa nó hạnh phúc, ta tự an ủi, thôi, lỗ 3.000 đổi lấy một cái kết đẹp, cũng đáng. Cửa hàng Tâm Nguyện lại sắp khai trương. Hôm nay, ta đứng ở góc đường, vừa bán kem vừa lẩm bẩm, ai có tâm nguyện gì không? Nói đi, ta giúp, nhưng đừng làm ta lỗ nữa nhé. Một thằng nhóc chạy tới, bà ơi, bán kem rẻ chút đi. Ta trừng mắt, rẻ nữa ta phá sản luôn đấy, nhóc. 2. Đời lão bản như ta, đúng là vừa hài hước vừa bi kịch. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện cuốn sổ đẹp trai và tôi của Tiểu Thử Hoa đã khép lại rồi. Các bạn thấy Hạo Thiên có xứng danh yêu tinh sổ đỉnh cao không? Và nếu bạn là Bảo Nhi, bạn sẽ làm gì với một cuốn sổ đẹp trai như vậy? Comment ngay ý kiến của bạn ở dưới nha, mình đọc hết đó. Đừng quên nhấn thích nếu bạn yêu câu chuyện này và đăng ký kênh kèm chuông để đón xem những câu chuyện thú vị tiếp theo từ Gina kể chuyện. Hẹn gặp lại các bạn, bye bye.